Trên tay tôi là một chiếc roi siêu thanh. Người thông minh như bạn chắc hẳn đã biết một chiếc roi siêu thanh tạo ra tiếng nổ siêu thanh bởi vì vận tốc của nó siêu thanh. Nhưng vấn đề là tại sao một vật thể đơn giản như thế này lại có thể vượt qua tốc độ âm thanh? Và tại sao khi một vật thể vượt qua tốc độ âm thanh nó lại tạo ra một âm thanh lớn hơn? Chắc hẳn người thông minh như bạn cũng chưa biết. Đây là một cây bullwhip, một dòng roi siêu thanh điển hình và nổi tiếng. Hãy nhìn vào cấu tạo của nó. Thân roi dài, mềm và không đàn hồi. Tiết diện tròn, lớn ở phần gốc và nhỏ dần về phía ngọn. Hãy xem video này và dừng lại khoảnh khắc chiếc roi đạt đến tốc độ âm thanh. Chúng ta có thể thấy trong khung hình này, phần ngọn roi nhòe hơn phần cán roi rất nhiều, chứng tỏ ngọn roi có tốc độ rất cao và chỉ phần ngọn vượt qua tốc độ âm thanh, còn phần cán thì không. Tại sao lại như vậy? Chúng ta sẽ quay lại thời đi học và nhắc lại một khái niệm rất quen thuộc. Động năng. Động năng VKD bằng 1/2 MV bình, tức là bằng khối lượng nhân với bình phương của vận tốc. Khi khối lượng của vật giảm xuống n lần thì vận tốc sẽ tăng lên căn bậc 2 của n. Người thông minh như bạn chắc đã hiểu. Thôi nói luôn đi dài dòng quá. Khi ta truyền một động năng vào cán roi, động năng ấy sẽ được chuyển dần đến đầu roi và tiết diện từ cán roi đến ngọn roi giảm dần, đồng nghĩa với việc tốc độ sẽ tăng lên rất nhiều. Nhưng mà cái điều ấy nó chỉ nằm trên lý thuyết thôi. Trong thực tế, cây roi được uốn cong từ gốc đến ngọn để truyền lực. Do lực cản không khí và các đứt gãy về mặt kết cấu nên hiệu suất của cây roi sẽ bị giảm đi. Chính vì vậy, một cây roi tốt là một cây roi có tỷ lệ gốc ngọn hợp lý, có kết cấu vừa đủ vững chắc, đủ mềm, đủ cứng và một công thức nhỏ dần hợp lý. Là một thợ làm roi số 2 Việt Nam vì chưa có tài liệu chứng minh mình là số 1, tôi tự tin tuyên bố rằng roi của tôi có chất lượng khá tốt. Tất nhiên là không thể so với roi của các idol như là Adam Winrich hay của các nghệ nhân của Mỹ, của Úc, nhưng mà đứng nhì Việt Nam. Năm 1947, cả thế giới trầm trồ khi chiếc máy bay thử nghiệm Bell X-1 của Mỹ phá vỡ bức tường âm thanh, đạt tốc độ 1.127 km/h. Nhưng mà chiếc roi này của tôi đã vượt qua tốc độ âm thanh hàng nghìn năm trước đó. Khi một vật thể vượt qua tốc độ âm thanh thì nó sẽ tạo ra một tiếng nổ gọi là sonic boom. Nhưng mà tại sao? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bãi rác. Nhầm, lớp học vật lý của Mao Fu Shop. Chúng ta sẽ đến với hai khái niệm. Đó là cộng hưởng âm thanh và hiệu ứng Doppler. Đầu tiên là hiện tượng cộng hưởng. Đây là một làn sóng âm và đây là một làn sóng âm khác. Khi hai làn sóng âm này gặp nhau sẽ giao thoa và tạo thành một làn sóng lớn hơn, có cường độ âm thanh cao hơn. Rồi, tiếp theo sẽ đau đầu hơn này. Chúng ta đến với hiệu ứng Doppler. Khi một vật thể đứng yên phát ra âm thanh, các sóng âm sẽ lan tỏa về mọi hướng một cách đồng đều như một cơn sóng trên mặt nước vậy. Nhưng một khi vật thể phát ra âm thanh di chuyển về một hướng, các sóng âm phía trước hướng di chuyển sẽ bị nén lại, còn các sóng âm phía sau sẽ bị giãn ra. Nếu bạn ở phía trước hướng vật thể đi tới thì âm thanh nghe sẽ cao hơn. Nếu đứng sau hướng vật thể đi tới, âm thanh sẽ trầm hơn. Ví dụ đây là một sóng âm. Khi sóng âm bị nén lại, tần số âm thanh cao hơn. Và khi sóng âm bị giãn ra, tần số âm thanh thấp hơn. Nếu vật thể có tốc độ nhỏ hơn âm thanh thì các sóng âm sẽ bị nén lại. Nhưng nếu vật thể có tốc độ tiệm cận hoặc lớn hơn vận tốc âm thanh thì các sóng âm sẽ trực tiếp chồng lên nhau. Và các sóng âm chồng lên nhau thì sao ạ? Chúng ta trở về hiện tượng đầu tiên, cộng hưởng. Khi các sóng âm đè lên nhau sẽ tạo ra hiện tượng giao thoa và cộng hưởng, tạo ra những âm thanh với cường độ rất lớn. Trong thực tế, ngọn roi không chỉ di chuyển theo một vectơ thẳng, cũng như các sóng âm sẽ đập loạn xạ vào môi trường xung quanh và dội lại, khiến cho âm thanh nghe sẽ rất phức tạp, đanh và giòn. Thử nhá.